Linh sẽ tặng cho mọi người một đoạn điệp khúc của Yêu Mùa Sâu Anh. Ủa mà 100 xe chưa mà mình hát ta? Ủa 400 xe rồi á? Rất là nhiều xe đã rồi. Đã tạo mọi người. Ok thì bây giờ hát đây. Đừng đi đến cuối đoạn đường để rồi hối tiếc, rằng ta đánh mất những ngày xưa ấm em. Vì đâu ta lời xa nhau, phải chăng là do ước mơ chưa tròn, nên thôi mình đành an yên cùng một người khác. Hỡi em, liệu em có hối tiếc đoạn đường mình từng chung bước? Liệu em có mát bên một hạnh phúc mới? Tình yêu anh nhỏ bé lắm nên anh chẳng dám mong nhiều hơn. Khi nhìn ánh mắt người đây, đôi môi cười với ai kia, khi yêu một người sâu anh. Thảo thích Jin hát hay, hát chay hơn ấy. Sao vậy? Nghe được giọng ấm áp quá. Nghe được giọng rõ hơn. Đúng rồi, okay, tại vì đây bản thu âm đúng không? Tại nghe hát live ở đây thì rất là hay.